Chào buổi sáng, buổi trưa, buổi chiều và buổi tối anh em nhá. Hôm nay chúng ta sẽ có một vài thông tin khá hay ho đấy. Từ việc kỹ năng mới của Get666 được leak ra, skin Minecraft City Mode có thể được thêm vào Forsaken, tới việc Follower bị tạm hoãn vô thời hạn. Và cuối cùng là tin Forsaken sắp có thêm một skin collab mới dành riêng cho One X. Toàn là tin nóng hổi thôi anh em. Chớt mi bở rô, xem hết video nha. Thì gần đây thôi, chúng ta vừa có một đoạn leak về kỹ năng mới của Get666. Và phải nói là nó pick VL anh em à. Đúng kiểu gameplay tôi mong chờ khi nghĩ đến con kỳ lần này. Nói chung thì trong đoạn video ngắn đó, ta có thể thấy Veronica xuất hiện đang chạy vòng vòng cùng với một dòng chữ đỏ in đậm trên chỗ để thời gian ghi là hãy chạy và trốn. Sau khi xem xong đoạn video này, nhiều người liền nghĩ ngay đến kỹ năng Blood Hunt của Get666. Nếu bạn chưa biết thì Blood Hunt là một trong những kỹ năng có cơ chế thú vị nhất của Get666. Để sử dụng kỹ năng này, Get666 cần tích đủ 3 token bằng cách giết những survival trong trận. Mỗi một mạng giết Get666 nhận được một token. Sau khi kích hoạt kỹ năng Blood Hunt, Get666 sẽ hóa thành sói cô độc. Lúc này trên màn hình người chơi sẽ có một đường màu đỏ dẫn tới survival đang có chỉ số máu thấp nhất. Đồng thời Get666 sẽ ăn của hiệu ứng mù level 3 và hiệu ứng đỏ khắp màn hình. Nếu Get666 đi theo đường màu đỏ dẫn đến survival đang có chỉ số máu thấp nhất, hắn sẽ được nhận hiệu ứng bắp tăng tốc level 3. Cùng với đó là khi đang trong trạng thái này, tất cả survival khác trong mắt của Get666 đều sẽ tàng hình. Tất nhiên là ngoại trừ nạn nhân của con sói cô độc này rồi. Blood Hunt sẽ kéo dài 20 giây và thời gian đó sẽ được kéo dài thêm 5 giây mỗi khi hắn đánh trúng mục tiêu mà mình đang săn. Đây thực sự là một cơ chế rất hoang dã, nhấn mạnh vào sự điên cuồng của Get666, biến hắn thành một con quái vật khát máu thật sự. Vậy như trong video thì có vẻ Veronica đang là survival có chỉ số máu thấp nhất trận và ngay lúc đó thì Blood Hunt được kích hoạt. Dòng chữ đỏ hãy chạy và trốn có ý nghĩa là đang cảnh báo người chơi biết bản thân hiện là con mồi của Get666. Việc khi tâu câu cho ta xem qua kỹ năng Blood Hunt của Get666 cũng đồng nghĩa với việc hắn dường như đã sắp hoàn thiện rồi, và cộng với việc mới mấy tuần trước thôi ta cũng được thấy qua kỹ năng trượt ván và xịt sơn của Veronica thì tôi nghĩ bản update sắp tới có khi sẽ ra mắt sớm hơn anh em tưởng đấy. Oh my god! Tiếp theo, chúng ta có một tin cực kỳ thú vị về dòng skin lấy cảm hứng từ Minecraft City Mode. Tóm gọn lại thì dòng skin này là một dự án do fan tạo ra, nhưng chớ vội khinh thường. Để nói về độ chỉn chu và tỉ mỉ của dự án này thì phải lấy cái meme này ra để miêu tả. Thì mới đây thôi, trang Forsaken News trên X đã đăng một bài viết về việc Hitoko gần đây nhắn một dòng cáp ẩn ý bản thân đang âm thầm chuẩn bị gì đó. Thì ngay bên dưới bài đăng đó luôn, Sotashi, người đã tạo ra dòng skin Minecraft City Mode đã nhảy vào bình luận, và điều đó ngay lập tức thu hút sự chú ý của cả cộng đồng Forsaken. Rất nhanh sau đó, liền có nhiều suy đoán cho rằng đây có thể là ẩn ý cho một bất ngờ lớn siêu khủng. Giả thuyết này ngày càng được củng cố hơn khi Sotashi liên tục thả tim các bài viết nói về việc dòng skin này có thể sẽ được đưa vào Forsaken. Điều này khiến mọi người dần tin rằng đội ngũ dev của Forsaken đang chuẩn bị một bất ngờ vô cùng lớn cho fan của game. Dù sao thì Halloween cũng đang đến gần rồi. Tôi nghĩ rằng đây là thời điểm hoàn hảo nhất để Forsaken bất ngờ thông báo dòng skin Minecraft City Mode sẽ được thêm vào game. Dù sao thì những skin này vốn đã có chất lượng cực cao rồi, và phần lớn mọi thứ về skin đã hoàn tất. Nghĩa là nhóm dev game chỉ cần tinh chỉnh lại một chút là có thể đưa vào Forsaken. Đây cũng không phải lần đầu tiên những sản phẩm do fan tạo ra được đưa vào game chính. Ví dụ gần đây nhất chính là việc làm lại animation của One X. Vốn ban đầu dự án này là một sản phẩm fan-made, nhưng cuối cùng thì vẫn đã được thêm chính thức vào game. Đi kèm với đó là hàng loạt phản hồi cực kỳ tích cực từ cộng đồng. Điều này chứng tỏ đội dev của Forsaken sẵn sàng hợp tác với những tài năng trong cộng đồng của mình miễn là có cơ hội. Xét theo sự nổi tiếng của dự án này và mức độ hoàn thiện của dòng skin, từ âm nhạc, hình ảnh render cho tới model, thì tôi có cảm giác như chỉ còn là vấn đề thời gian trước khi chúng được thêm vào game. Bây giờ tất cả những gì chúng ta có thể làm là chờ đợi, nhưng mọi dấu hiệu đều cho thấy tương lai rất hứa hẹn cho những fan yêu thích dòng skin fan-made này. Tiếp theo là một tin khá nóng đây, chúng ta có một tin lớn về Flower, nhân vật được cho là killer sẽ được ra mắt sau Get666. Gần đây, Kaza, một trong những người nắm chính trong dự án Flower đã đăng một bài viết cập nhật về tình trạng hiện tại của killer này trong Forsaken. Họ cho biết rằng sau khi trao đổi với một số nhà phát triển khác trong dự án, họ đã đi đến quyết định rằng Flower sẽ được đưa vào trạng thái gọi là Limbo, nói ngắn gọn là tạm ngưng phát triển. Điều này không có nghĩa là killer này sẽ bị hủy bỏ, mà chỉ là mọi hoạt động phát triển tiếp theo của Flower sẽ bị tạm dừng trong thời gian tới. Theo những gì được biết, việc phát triển Flower vẫn đang được tiến hành trong âm thầm, bao gồm animation, gameplay và model đều đang được phát triển rất thuận lợi. Nhưng đáng tiếc là dự án này sẽ bị tạm hoãn, và còn về lý do cho sự tạm hoãn này còn đâu ngoài cái drama sâu nữa. Nhóm phát triển dự án đang phải xử lý rất nhiều thứ cùng lúc.
nên họ quyết định rằng tốt hơn hết là nên tạm dừng dự án Follower để ổn định lại tình hình. May mắn thay, Kaza cũng nói rõ rằng cả anh và Vabin Lip, hai người nắm quyền chính trong dự án Follower vẫn đang giữ mối quan hệ tốt với đội ngũ phát triển của Forsaken. Không có mâu thuẫn hay drama nào xảy ra giữa họ nên bây giờ ta chỉ có thể kiên nhẫn chờ đợi cho nhóm phát triển dự án Follower có thời gian phục hồi và tuyển thêm thành viên mới. Thật lòng mà nói, đây vẫn là một tin vui cho anh em ta. Khi drama về sâu bắt đầu bùng nổ và nhiều dự án bị hủy hoặc trì hoãn, rất nhiều người đều nghĩ rằng Follower cũng sẽ bị cho ra đảo đốt. Nhưng việc được biết rằng Kaza và Vabin Lip vẫn ủng hộ và cảm thông với đội dev Forsaken khiến tôi thấy an tâm hơn hẳn. Thay vì vứt xó dự án tâm huyết của mình hay cắt đứt hợp tác, họ chọn cách tin tưởng và chờ đợi. Vì vậy, Follower vẫn chưa biến mất đâu, chỉ là bị đưa đi du lịch một khoảng thời gian thôi. Với những drama mà Forsaken phải đối mặt gần đây, có lẽ tốt hơn hết là đội ngũ phát triển nên tạm thời lùi lại và hồi sinh Follower khi thời điểm thích hợp tới. Tất nhiên là không gì đảm bảo Follower vẫn sẽ được quay lại hoàn toàn, mọi thứ đều vẫn phải tùy vào tiến độ phát triển và cách đội ngũ xử lý trong những tháng tới. Nhưng hiện tại, mọi tín hiệu vẫn rất tích cực cho Follower, nên anh em đừng quá nản lòng nha. Cuối cùng, chúng ta có một tin cũng thú vị đấy. Forsaken sắp ra mắt một skin collab với Battle Basic dành riêng cho One X, và cá nhân tôi thấy thì nó ngầu vờ lờ anh em ạ. Gần đây, Hito Câu đã đăng một hình ảnh teaser trong Discord kèm theo dòng cáp là: các người đã thay thế tôi, giết tôi, nhưng không ngờ rằng tôi sẽ trở lại. Dù chuyện gì xảy ra tiếp theo, hãy nhớ rằng chính các người đã khiến tôi làm điều này. Skin mới này có tên là Mater, dựa trên con boss trong Battle Basic Chapter 4. Theo các dev, Mater sẽ là một skin loại one by one. Điều này khá hợp lý vì phong cách và kỹ năng của con Basi này và One X rất giống nhau. Skin này gần như đã hoàn thành 99% rồi và sẽ được phát hành dưới dạng skin thành tựu mà bạn phải hoàn thành thử thách để mở khóa chứ không thể mua trực tiếp. Dựa trên những gì đã được tiết lộ trước, sự kiện collab này sẽ hoạt động tương tự như sự kiện Mechanic Nowly collab với Lumion Legacy, nơi người chơi phải hoàn thành một nhiệm vụ hay sự kiện nào đó trong game được collab để nhận skin trong Forsaken. Và với lần này thì rõ ràng bạn sẽ phải đánh bại Mater trong Battle Basic Chapter 4 để nhận được skin này. Vì vậy, nếu bạn muốn sở hữu skin collab thì hãy chuẩn bị kỹ đi. Vì theo như tôi biết, để đánh bại con boss Mater này thì bạn phải trình siêu cao và khổ dâm level mát. Nhưng chưa hết đâu, ngoài skin của One X ra thì đã có thông tin xác nhận rằng sẽ có thêm nhiều skin Battle Basic khác sắp ra mắt. Một trong số đó có thể là Chixitone. Skin này sẽ dành riêng cho Gunze, hiện tại cũng đã gần như hoàn tất, chỉ còn cần tinh chỉnh một chút trước khi nhét vào game. Ngoài ra, cộng đồng cũng đang đồn đoán rằng Sparta Battler cũng có thể sẽ trở thành một skin trong Forsaken, vì nhân vật này đã được nhìn thấy trong teaser mà Hito Câu đã gửi. Phản ứng của cộng đồng trước tin tức này hiện tại đang rất tích cực. Nhiều người từng lo rằng dự án Battle Basic Collab sẽ bị hủy bỏ do drama hoặc là bị trì hoãn. Nhưng trái ngược với sự lo lắng đó, các dev game đã xác nhận rằng dự án vẫn đang tiến triển tốt và thuận lợi. Nếu mọi việc diễn ra suôn sẻ, skin Mata có thể ra mắt ngay trong cuối tuần này. Và thật lòng mà nói thì skin Mater này có vẻ rất đáng để bỏ thời gian ra cày và chờ đợi. Vậy đó là thông tin cuối cùng của video ngày hôm nay rồi. Chúc anh em có một ngày vui vẻ. Đừng quên like, sub để ủng hộ mình và comment cảm nghĩ của anh em để mọi người cùng thảo luận nha. I have two sides. Ashes, ashes, they all fall down. Here